4 con ký vậy. Gà bò nó tay lớn là dữ lắm rồi, thịt nó ngọt lắm. Không phải như gà sa đâu, gà sa thịt nó chát nha. Tích 300 nó thiệt hả? Dạ không. Nó có 2 kg gì vậy? Em có luộc không em? Dạ không. Không phải ra gọi đây. Đi chậm đi. Mấy ký rồi gì? 2 kg. Có 2 kg. Có cái này không? Nói thêm. Lấy hết không? Lấy hết thì 280 rồi. Không có hết, 280 nữa không? Nó vậy là vô chân xanh mà, con chân xanh lắm vậy á. Nhưng mà nó thịt đầy đủ. Hả? Em nói gì? Em mua cũng vậy à, em mua ghe lên cũng vậy à. Một con đó nó xúc dây vậy á. Không phải, nó À. Được không?